Đâu rồi? Đây, phần thưởng của dâu này. Ăn chim. Đếm lên bao nhiêu? 1.615.000 đồng. Biết tiền này ở đâu ra không? Tiền này là chị chú Chan cho đấy. Đo gì? Lắp kính. Dâu làm gì à? Bây giờ con sẽ gắp thịt xay ra đĩa để gắp thịt xay ra đĩa để chiêu đãi